Bạn đang được xem cây đỗ quyên hoa trắng duy nhất. Các bạn xem cả một vườn đỗ khoảng mấy nghìn cây, duy nhất có một cây đỗ quyên hoa trắng. Trên 10 phần cây hoa trắng bao giờ nó cũng nhỏ, lũ nó rất to. Cây hoa trắng bao giờ là cũng nhỏ, thân thì đạt được 10 phân trở xuống, còn chưa có cây nào chưa trên 10 phân. Cây này là quanh nó 36 mét, đường kính là khoảng 12 cm, cao 3 2, mọc 12 thân.